Hello, xin chào mọi người. Hôm nay hai cậu cháu của chúng tôi đi men theo con kênh này để soi bắt cá, cua, ốc cũng như là ếch các bạn ơi. Đã thấy một con ếch rất to. Hy vọng mình sẽ chụp được con ếch này nha. Rồi. Bạn thấy chưa? Đây là một chú ếch nha. Ok đó. Yeah. Hello, xin chào bạn ếch nha. Ếch khô rất là ngon đấy. Ếch này cũng bằng nửa bằng tay mình này các bạn nha. Ở quê mình rất là nhiều ếch. Đấy, các bạn ơi. Ếch này có màu vàng. Ok. Bây giờ các bạn sẽ theo chân mình đi sang bác hái lượm tí nha. Con thấy một con cá lớn cậu ơi. Đây. Ok rồi. Cậu xuống đây. Đưa phần. Đây. Con thấy một con cá lớn nè. Rồi ok. Đây. Cậu quay nó qua cho mọi người xem nè. Ok, đợi tí nha. Ủa to á. Ừ, có một con cá lớn nè. Cá lớn. Từ từ nha. Tại vì bờ kênh rất chi là cao. Đây, các bạn thấy cá chưa? Đây. Cá này. Cá ở đây rất là nhiều các bạn nha. Ok. đây các bạn ạ. Không chạy ra được hết. Tuy bắt tặc nhưng mà nó vẫn ở đây ra thôi. Đây nó lên. Đưa đây đưa cả bác. Cho bác nó được. Úp lại. Thôi cho nó chạy mọi người. Cố hết sức này nhưng mà đây một con cá rất là nhỏ các bạn. Gỡ gọt lại tinh thần nha. Nó mất đó. Rồi một em nha. Để bác lên cho mọi người xem. Đây nha mọi người. Đây. Đó là có rồi mọi người. Không, im đi con. Đây cả. Được không? Được không? Bác được cậu. Đừng có chèn. Không phải nhẹ nhàng, lọt quá nó rất là. Này hồi xuống hỗ trợ cả. Rồi, chạy đi, chạy xuống đi. Có nên bị khùng rồi. Nó lên tay mình luôn này các bạn. Ôi. Không có nào không muốn vô vợ. Cái gì thế? Ê? Đừng nói. Đi ngõ lên. Đi ngõ lên. Ngõ lên bạc lên chứ là đi xuống dưới à. Ok. Các bạn nha. Thì hai con cháu nãy mới gặp cảnh ghê quá. Cái cảnh ghê quá nên là không thể nói với các bạn được.
mời các bạn tham khảo này. Cảm nắng hết đi không? Thì nói chung là không biết là hai cậu cháu mình á là thấy một hiện tượng có giống nhau hay không, hay là khác nhau. Nhưng mà hai người cũng bỏ chạy. Hai người cũng bỏ chạy. Đứng tìm. Đó là một cái hầm cào thôi, cống một hầm. Cảnh đêm khuya. Đúng vậy mọi người. Đó. Nên là nhà người ta ngủ hết. Đây có một cái con cây ở miền quê dẫn nước lúa.